Sống là phải đẹp ở cái tâm, chứ đừng thâm ở cái đầu. Cuộc đời này rất hài, ai cũng sắm cho mình một vai. Lúc thì làm nai, lúc thì làm chó dại. Đôi khi phải cứ giả khờ giả ngu mà lại tiếp thu được nhiều thứ. Dòng đời hối hả bon chen, còn lòng người thì nhỏ nhen giả tạo. Thế nên hãy nhớ, tột đỉnh của sự thông minh là giả vờ thần kinh trong một vài tình huống. Sống vì tiền họ chê con ác, sống vì tình thì họ ác với con. Xa cơ mới hiểu sự đời, lòng người như chiếc gương soi hai chiều. Phải một lần túng thiếu để nghe những lời đàm tiếu của miền đời. Thế giới này toàn những lời nói dối ngọt ngào. Lòng người thì như biển cả, còn ta chỉ là chú cá nhỏ, không thể bơi hết cả đại dương.